trong đạo Phật chúng tôi học được là mình có thể có hạnh phúc với những cái điều kiện sinh sống tạm đủ. Có cái giáo lý gọi là tri túc. Khi mà mình có khả năng xây dựng tình huynh đệ, tình cha con, tình thầy trò, thì dầu mình có đi một cái xe nó ít sang hơn, mình có ăn một bữa cơm nó ít thịnh soạn hơn, thì cái hạnh phúc nó vẫn rất là lớn. Ở trong đạo Phật có nói tới tịnh độ, tức là một cái cõi của hạnh phúc. Thì ở Làng Mai chúng tôi thực tập tịnh độ trong giây phút hiện tại. Tất cả những cái mầu nhiệm của sự sống trong giây phút hiện tại là mình có thể tiếp xúc được nếu mà mình có khả năng trở về với giây phút hiện tại. Và nếu mình biết xây dựng tình huynh đệ, mình biết được nuôi dưỡng bởi cái tình huynh đệ, cái hạnh phúc do tình huynh đệ làm ra, thì mình có thể sống đơn giản, một cuộc sống đơn giản mà có nhiều hạnh phúc. Và khi mình biết sống đơn giản thì mình không cần phải khai thác quá mức những cái tài nguyên của trái đất, và mình không có làm ô nhiễm cái môi trường của mình, và mình để lại những cái gia tài cho con cháu của mình. Và vì vậy cho nên cái nếp sống thiếu dục, tức là ít ham muốn, ít thèm khát, là một cái nếp sống nó có thể cứu được cái trái đất, và nó để lại một cái tương lai cho con cháu. Tôi thấy cái nếp sống của chúng ta trong giây phút hiện tại nó tàn phá không những là thiên nhiên mà nó tàn phá con người. Tôi nghe nói rằng ngay ở tại Bình Định, những cái bạo động nó xảy ra trong cái giới tuổi trẻ, nó bắt đầu trở thành ra nghiêm trọng. Mới hồi sáng đây tôi nhận cái thơ, trong đó có câu là ngay trong nhà trường, những cháu mới 14-15 tuổi đã rủ rê thành bè nhóm đánh nhau, thanh toán nhau, đẫm máu, đôi khi chỉ vì những chuyện mâu thuẫn nhỏ, lời qua tiếng lại. Gần đây ngày thứ Hai, ngày 4 tháng 4 năm 2005, một câu chuyện thương tâm đã xảy ra tại trường Trưng Vương. Nghe đâu chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong buổi sinh nhật của một bạn gái cùng lớp mà một nhóm bạn khác đã dùng dao rựa đón trước cổng trường, chém bạn mình nhiều nhát cho đến chết. Hành động thanh toán này thật tàn nhẫn và dã man, như những tên sát thủ chuyên nghiệp trong phim ảnh. Ở Tây Phương cũng như ở Á Châu, vì cái đà phát triển công nghiệp mà phát sinh ra những cái tệ nạn như vậy. Hơn nữa, tuổi trẻ của chúng ta ngày hôm nay tiêu thụ quá nhiều phim ảnh và sách báo chứa đựng bạo động, chứa đựng căm thù, chứa đựng thèm khát. Và vì vậy cho nên trẻ em của chúng ta nó tiếp thu những cái chất liệu của sự thèm khát, của sự bạo động ở trong lòng qua phim ảnh, qua sách báo. Và vì vậy cho nên những cái tệ nạn đó nó đang xảy ra cho chúng ta. Thì trong đạo Phật chúng tôi học được rằng là mình phải bảo hộ thân và tâm của mình. Khi mình ăn, mình uống, mình phải cẩn thận ăn uống trong chánh niệm, để đừng đưa những cái độc tố vào trong cơ thể. Khi mình tiêu thụ những sản phẩm văn hóa như là sách, báo, phim ảnh, thì mình cũng phải tiêu thụ có chánh niệm. Nếu mà chúng ta tiêu thụ những cái sản phẩm có độc tố như là sự thèm khát, sự hận thù, bạo động, thì những cái đó trở thành ra chất độc trong tâm của chúng ta và trong tâm của con cháu chúng ta. Và vì vậy cho nên giữ giới nghĩa là tiêu thụ trong chánh niệm thì có thể tránh được cho xã hội cái tệ nạn đó. Và vì vậy cho nên một cái điều mà Đức Thích Ca dạy
mà mình phải coi là quan trọng là chúng ta đừng có tưới tẩm những cái hạt giống của bạo động, của thèm khát, của căm thù bằng cái con đường tiêu thụ. Và vì vậy cho nên nếu chúng ta thực sự muốn bảo vệ con cháu của chúng ta, muốn thực sự bảo vệ cái xã hội của chúng ta, thì chúng ta phải đi trên con đường thực tập chánh niệm, nghĩa là tiêu thụ, sản xuất và tiêu thụ trong chánh niệm. Và tất cả các nhà giáo dục, các nhà chính trị ở trong nước phải để ý tới cái vấn đề này, nếu chúng ta không có muốn cái tình trạng xã hội nó càng ngày nó càng xấu hơn.